Xin mừng các bạn đến với Không Cay Không Về mùa thứ 2 và cùng đồng hành với WeChoice 2019. Chúng ta dành chương trình ăn cay này để gặp những nhân vật đang nằm trong hạng mục Rising Artist, những ngôi sao đang lên. Và hôm nay chúng ta lần đầu tiên trong Không Cay Không Về có một nhà thiết kế thời trang. Xin chào mừng Tom Tran. Đây là Thùy Minh. Đây là Tom Tran. Và chúng ta đang đến với Không Cay Không Về. Của bạn lúc này? Lo lắng về ăn cay thôi, tại vì em là người không bao giờ ăn cay. Trước cái chương trình này thì mình cũng chưa bao giờ biết là mình có thể bất tử, nhưng mà sau đấy thì nó mở ra cho mình một khả năng mới, cho nên mình không thể biết được. Ở đây xin được giới thiệu là chúng tôi chỉ có 7 miếng dim sum theo cấp độ tăng dần. Đến mùa 2 thì thay sữa bằng trà chanh. Vì thì mình có cảm giác là trà thì nó tạo cho mình đỡ cay hơn là sữa. Cảm ơn chị. Em nghĩ em cần nhiều hơn. Không gian cả bình này của em. Trong mùa 2 của chương trình thì còn được gọi có tên mới, tên là trên xô dưới xô. Dưới xô là để cho khi mà dạ dày mình nó không cho phép nữa thì mình có được quyền ói ra. Nó sẽ không lên hình đúng không? Nếu mà bạn ói đẹp thì có khả năng lên hình, còn còn nếu không có thể lấy tiếng. Trong trường hợp bạn muốn từ bỏ, bạn sẽ phải kéo cái xô này xuống. Mình cứ ăn trước rồi mình sẽ biết. Ok, mời chị. Mình có ăn ngược không nhỉ? Mình có ăn ngược không nhỉ? Ăn ngược. 3 sự kiện quan trọng nhất của đời bạn là? Sự kiện đầu tiên là sang Mỹ. Sự kiện thứ hai là về Việt Nam. Sự kiện thứ ba em nhớ, nó không phải là một chuyện lớn, nhưng đó là một lần cãi nhau, em cãi nhau với thầy dạy hóa. Vì em ghét học hóa quá, mà em không thể tìm được lý do để học hóa. Thì thầy có nói, và thầy phải nói chuyện riêng với em. Tại vì em kéo điểm thôi điêu của cả lớp xuống. Và em phải nói với thầy là em không thấy được cái mục đích của việc học hóa. Em không thể bắt bản thân mình học một cái môn mà em hoàn toàn không thấy mục đích của nó được. Và từ sau đó là tất cả các tiết học hóa và tất cả các tiết học lý và tất cả các tiết học toán em ngồi vẽ. Đó là nó hoàn toàn thay đổi, tại vì em thấy mình không thể commit vào một cái gì mà mình không tin vào nó. Thế tức là em có luôn biết em sẽ trở thành một nhà thiết kế thời trang không? Em không biết em sẽ trở thành một nhà thiết kế thời trang, nhưng em biết là em muốn làm trong một cái ngành có liên quan đến vẽ. Em sinh cung gì vậy? Em sinh cung gì vậy? Bò cạp. Bò cạp. Ok. Tại sao lại là Mỹ? Em xem Project Runway. It's attractive. The shapes my artist had on his painting, I've interpreted it in an avant-garde way. Thì em mới biết trường đó, và em biết đó là trường số 1. Và trong đầu em rất là quyết tâm. Và khi đăng ký, em chỉ đăng ký một trường là trường đó. Thì bây giờ em nhìn lại em cũng thấy rất là sợ. Một cái trường không chỉ là trường số 1, không chỉ là trường lâu đời về thời trang ở Mỹ, mà còn là một cái trường mà họ rất là đề cao cái sự bung phá về sáng tạo. Trường đó có phải là một cái nơi mà nếu không có trường học đó thì không có bạn ngày hôm nay không? Chắc chắn luôn. Em rất là thích cái môi trường ở Parsons. Nó là một cái nơi mà sinh viên ở trung tâm. Cái việc dạy học của nó rất là mở. Hồi đó thì bạn có phải là học sinh giỏi không? Parsons thì chắc chắn. Em lúc nào cũng là một trong những học sinh kéo lên, cố kéo cả lớp lên. Điểm của cả lớp thì như bên Mỹ thì họ sẽ không công bố, nhưng mà em luôn luôn là người xung phong nhiều nhất. Nhưng mà học sinh châu Á thì ít lắm, họ sẽ rất là im lặng, quan sát nhiều hơn. Cái đấy là cái con đường em nhìn thấy rõ đúng không? Tại vì nó tất cả mọi thứ nó quá mới đấy, như là vào nhà trẻ quá nhiều đồ chơi mà chưa bao giờ thấy, mình phải chơi tất cả những thứ đó. Mình phải tham gia được tất cả những hoạt động đó. Vừa đi học, vừa đi làm, vừa đi thực tập 2-3 nơi. Cảm như không biết mệt. Thế ngoài cái môi trường học hành ra thì lúc đấy ở cái cuộc sống ở Mỹ còn cái điều gì đáng lưu ý? Em chuyển nhà 4 năm, 4 lần trong 4 năm. Mỗi năm em đều phải muốn sống ở một khu vực khác trong Manhattan. Sống trong một cái xã hội mà tất cả mọi người đều tới từ một nơi khác, làm cho mình nghĩ về chuyện
phát triển khác với chuyện ở Việt Nam. Thế còn một du học sinh, nhưng mà cuộc sống du học sinh thì không phải lúc nào cũng ngọt ngào như vậy đúng không? Có những cái vất vả không? Chẳng hạn thực tập trong ngành thời trang ở Mỹ là một cái thường xuyên bị lên án bởi vì nó luôn luôn là những thực tập không trả tiền. Rồi sách vở rất đắt tiền, nguyên vật liệu rất đắt tiền. Cái ngành học của em lại là ngành mà cần làm đến rất nhiều sản phẩm. Và cái nhà ở của New York cũng vậy. Nhà ở New York thì nó chắc là nó to hơn cái bàn này một chút xíu, một cái nhà và 5 người ở trong đó. Nó làm cho cuộc sống nó khá là ngột ngạt. Ok, nhưng lúc mình còn trẻ thì thực ra những chuyện đấy cũng vui mà. Mình sống ngoài đường suốt mà, cho nên là Thế thì em nói cái sự kiện ngay tiếp theo là em về Việt Nam lại. Thì mình cũng thấy bạn chia sẻ nhiều ở trên báo là bạn cảm giác là Việt Nam có nhiều thứ, có nhiều đất để làm hơn đúng không? Thì thời đó em theo dõi rất là nhiều blogger. Thì em mới nhìn blogger bên Mỹ, những cái người số 1 tại sao họ có đến 100.000 follower, 200.000 follower vào thời đó rất lớn. Nhưng em nhìn sang Việt Nam, đông nhi có 6 triệu follower thời đó. Thì nó có một cái gì đó đang xảy ra ở châu Á. Em để ý tất cả các cuộc thi Hoa hậu, người được bình chọn nhiều nhất lúc nào cũng là Philippines, Thái Lan, Việt Nam. Cho nên là cái sự phát triển của mạng xã hội thực ra người Việt nhiệt tình hơn nhiều so với lại người Mỹ. Mình nhớ là Mai Phương Thúy là hậu đầu tiên của Việt Nam vào top 20 của Miss World vì được bình chọn. Và đấy là cái giải thưởng bình chọn đầu tiên mà cũng thay đổi rất là nhiều. Tức là bạn có nhìn thời trang, bạn có đặt cái yếu tố, cái tính social network vào trong cái tính thời trang đúng không? Vào trong cái sản phẩm thời trang. Thời trang trẻ nó không chỉ là về sản phẩm, nó là về sự kết nối nữa. Thời trang kiểu couture thì em thấy khi em làm công việc đầu tiên của em là làm trong lông thú, thì cái cách họ kết nối với khách hàng nó rất là riêng tư. Nghĩa là họ sẽ có một cái showroom nhỏ, mời chỉ một nhóm khách hàng rất ít thôi đến và cũng không công bố với báo chí. Thì đó không phải là cái con đường mà em cảm thấy em lâu dài, nó không giống như, đó không phải là lý do em tới New York. Thế thì mình ăn tiếp đi rồi mình trò chuyện tiếp. Xoay gì? Ôi chứ biết mà, nó làm nóng hết cả cơ thể, nó làm nóng hết người em run bần bật lên. Thực ra đấy là một cái sự may mắn. Phải giải thích cho khán giả là bằng một cách nào đó thì cái đĩa dim sum đã được đặt ngược. Và chúng ta nói rất nhiều về việc là chúng ta nên ăn theo thứ tự nào đúng không? Cuối cùng chúng ta đã vừa ăn cái miếng cay nhất và bất tử ngay lập tức. Bây giờ nó chỉ là chuyện nhỏ. Hy vọng như vậy. Coi như quay trở lại miếng đầu tiên. Đôi khi cái sự vất vả nhất ấy, nó lúc khởi đầu thôi. Thì em biết nó có đúng là thứ tự đúng không? Đúng, ngon. Đúng, ngon. Đúng không? Nhẹ nhõm quá. Em cứ tưởng tượng đây là nơi cuối cùng mọi người sẽ thấy tôi. Không bao giờ trở về nữa. Bây giờ nhá, em nghĩ về một sản phẩm bất kỳ, không cần thiết là thời trang. Nghĩ về nó chưa? Nghĩ về nó rồi. Bây giờ tên của nó là gì? Một cái tên kỳ dị nhất có thể đặt. Quần âm đạo. Quần âm đạo. Phải là một cái phiên bản có gai. Đây là em đang nghĩ trong đầu đúng không? Không phải là em làm thật đúng không? Em sẽ làm thật thì nó mới thành câu chuyện đó. Không biết đoạn này có phải bíp không nhỉ? Thế à, làm thật một cái sản phẩm lót à? Không, em nói rằng một to và tự hào và chán hết màn hình. Nó sẽ là một cái sản phẩm mà em rất là muốn bán được ít nhất là 1-2 cái. Thế thì chị nói cho em biết là sản phẩm này đã được làm rồi. Sản phẩm đã được làm rồi. Có thể là do một người bạn của em làm, người Hà Lan cũng làm cái đó cho một cái ca sĩ, nhưng mà nó là về hình khối nhiều hơn. Không, cái tác phẩm chị nói đến là bạn của chị. Có một nghệ sĩ đương đại tên là Nguyễn Phương Linh. Bạn ấy có treo một cái quần underwear đầy gai bằng kim loại, treo nó lên trong một cái triển lãm. Mình không bàn về cái tên của cái quần đấy mà bàn về cái tên, cái thương hiệu của em. Mình thấy sự yêu thích dành cho cái tên cũng rất là nhiều đúng không? Dạ. Tên Môi Điên. Thì mình có đọc qua cái giải thích của Tom ở trên báo, đấy là nhiều khi mình nói các cái tất cả mấy cái giải thích là em bịa ra hết đấy. Thực ra đó là một trong 2 câu hỏi em được hỏi nhiều nhất cuộc đời em. Câu còn lại là anh là boss hay top. Hy vọng em cuối cho câu trả lời.
Nhưng mà em không, thực ra em không nhớ chính xác là tại sao em đặt cái tên đó. Chắc chắn lúc đó em một cái gì đó hoặc là một cái gì đó. Nhưng mà thật là không thể ngờ được một cái tên tiếng Việt nghĩa của nó rất là rõ ràng và tất cả mọi người đều thấy khó hiểu và thấy nó như một cái gì đó mới và họ phải tìm hiểu nó. Nếu mà chẳng hạn như tất cả những gì em làm, em đặt tên cái thương hiệu của em là Angelina hay là Bella Shop hay là Misa Shop vậy, chả ai quan tâm. Nhưng mà đặt một tên tiếng Việt thì tất cả mọi người Việt đều hỏi. Nhưng mà một trong những thứ mà em rất là tự hào thay đổi đó là tất cả sản phẩm từ xưa đến giờ của em hoàn toàn bằng tiếng Việt, và nó dành cho những cái bạn họ thấy được mình trong đó và họ sử dụng cái sản phẩm đó chứ không phải là dành cho người nước ngoài. Ngon mà. Ngon với chị. Nếu được đổi màu một thứ đang có sẵn thì đấy là gì? Màu tường của những cái ngôi nhà đang xây ở Sài Gòn, em nghĩ về nó rất nhiều. Màu tường của Sài Gòn đang là màu gì? Cái màu vàng mới chẳng hạn như họ muốn tức là giả cái Hội nhà. An đấy gì? Đúng rồi, cái màu đó. Bưu điện thành phố ấy gì đúng không? Có phải cái màu đấy không? Em có đang làm việc gì chung với ai đang làm ở bưu điện thành phố? Nói chung là cái màu đó. Nhưng mà em hiểu một phần, em nghĩ là cái phần sản xuất của nó rất là nặng. Không có những người có mắt thẩm mỹ không phải là những người có thể sản xuất được những cái sản phẩm đó. Nhưng mà cuối cùng chính là cái vấn đề lớn nhất của thời trang Việt Nam là cái khâu sản xuất đúng không? Một trong những vấn đề lớn nhất là khâu sản xuất. Thì sau một thời gian rất dài tụi em mới tìm được 1 đến 2 xưởng đồng ý đi cùng với tụi em. Trước đó là thậm chí ngay cả khi tụi em làm ra được một sản phẩm tuyệt đẹp có thể trình diễn ở New York thì tụi em nó cũng chả có ý nghĩa gì hết, tại vì đó chỉ là một thông điệp thôi chứ nó không trở thành hiện thực. Không biết là bất kỳ điều gì trong cuộc sống của em đã chuẩn bị em cho cái thử thách này không? Như thế nào? Bây giờ nếu được một bạn chọn một ngôi sao để style cho cái người đấy trong Met Gala thì đấy là ai? Solange Knowles, em gái của Beyoncé. I tried to drink it away. À ok, tại sao lại là em gái của Beyoncé và không phải Beyoncé? Em rất thích nhạc của cô đó. Em có thể làm ra một bộ đồ rất đẹp cho một người nào đó mặc, nhưng mà cái câu chuyện của nó chả có gì để nói cả. Em nghĩ là khi mà làm việc cho một ngôi sao mặc và cái sự xuất hiện nó rất là quan trọng đối với họ thì nó phải có sự hợp tác. Em phải biết được họ cần gì, họ muốn gì, họ suy nghĩ gì trong lúc đó, chứ không phải là cái tên tuổi của họ. Nếu mà tên tuổi của họ thì họ mặc bất kỳ thiết kế nào. Thế cô Soren đấy sẽ mặc style gì? Em chắc chắn là cái quần âm đạo đó dành cho cô đó. Ok. Ở Việt Nam thì hôm vừa rồi thì mình cũng thấy là có Ngọt trong cái live show, trong cái tour của họ thì có mặc trang phục của Ngôi Điên. Kinh hoàng, quá là kinh hoàng. Sao? Em không thích một chút nào. Cái bộ đấy đúng không? Em không thích bộ đó một chút nào. Đó là một cái bằng chứng về sự thử nghiệm á. Em nhìn thì em chả bao giờ mặc, cho nên tụi em không bán những sản phẩm đó. nhưng mà thực ra làm việc với Ngọt tụi em lại rất là thích, tại vì họ để cho tụi em rất là nhiều đất để sáng tạo. Tụi em cũng đang làm việc với họ. May quá. May quá. Thì mình cũng... Em đến mức mà em phải tắt cả notification để em khỏi phải xem bình luận. Thì mình cũng đi xem live show của Ngọt ở thành phố Hồ Chí Minh, rất là thích Thắng và ban nhạc và nói là hôm nay live show rất hay nhưng quần áo trông rất chán. Cái này là mình nói thật nhá, đúng không? Đôi khi nhưng mà thì mình rất là thích cái ý tưởng về sự thử nghiệm, mình không biết trước được cho khi đúng, mình không thể biết trước được. Thị trường Việt Nam thì em nghĩ là ai có cái định vị về thương hiệu ok nhất? Ví dụ như là lại phải nhắc đến cái album Hoàng Thùy Linh chẳng hạn, thì là từ âm nhạc cho đến trang phục cho đến cái màu sắc mọi thứ thì nó đều có một cái concept đấy. Em cũng đang định nói là Hoàng Thùy Linh. Em mặc dù em không nghe nhiều nhạc của Hoàng Thùy Linh nhưng mà em nhìn một cái em nhận ra và em hiểu cái thông điệp ngay lập tức. Thì đấy là một cái người có định vị thương hiệu tốt đúng không? Em nghĩ gì về một cái nhà thiết kế của Việt Nam là anh Nguyễn Công Trí gần đây thì có cái sự hợp tác rất là nhiều với lại các ngôi sao quốc tế? Em thấy cái hướng đi của anh đó hoàn toàn là rất là bài bản, và trải qua một thời gian rất lâu thì anh mới có thể đạt được cái vị trí đó. Cái phân khúc đó thì lại không phải là phân khúc mà em muốn hướng tới, nên là em có thể hoàn toàn đứng từ xa và ủng hộ một cách 100%, tại vì đó hoàn toàn không phải là những thứ mà em sẽ thấy em làm trong tương lai.
Tại sao? Chị sẽ nghĩ ngay là đấy là gần như một cái hình ảnh khá là đáng mơ ước. Tại vì cái đam mê thực sự bên sâu trong em đó là về nguyên liệu. Cái nguyên liệu đó chính là cái mà cản trở các nhà thiết kế Việt Nam rất nhiều. Hiện tại em rất là thấy hào hứng với chuyện các cái nguồn nguyên liệu tái chế. Nhưng mà cái nguồn nguyên liệu tái chế nó hiện tại khi cái tụi em sử dụng nó khá là thô. Nó là từ rác mà chưa được xử lý thôi. Đây à? Không, đây là cái mà em nói là khá là thô. Nhưng mà nó có thể trông như một tấm vải trơn và nó hoàn toàn được làm từ chai nhựa. Đó là cái mà Việt Nam hoàn toàn chưa có. Theo như em quan sát. Cái sản phẩm từ nhựa tái chế đấy có đang làm không? Tụi em đang cố gắng làm việc với các cái nhà máy để có thể xin được một mẻ nhỏ của họ để tận mắt sờ được và xem nó khác gì với lại cái nhựa poly thông thường. Nhưng mà nếu mà tìm ra được thì nó có phải là tương lai không? Em nghĩ nó sẽ là tương lai. Một từ khóa mà đang lên trong thời gian rất là gần đây đó là traction. Nó có rất là nhiều những nhánh nhỏ từ nguyên liệu làm xử lý chất liệu từ rác cho tới dệt hoàn toàn lại từ rác, cho tới tái sử dụng nhựa, những cái khóa kéo làm hoàn toàn từ nhựa tái chế, cúc áo làm từ nhựa tái chế, cúc áo làm từ phân bón. Cái từ này thì mình thấy rất là hay, traction, mà thực ra đến hôm nay gặp Tom thì mình mới nghe. Em cũng mới được học đó chị. Em sẽ cố gắng mua tên miền ạ. Traction. Tức là nó là một cái gọi là level up mới của thời trang bền vững. Nó là một cái nhánh sâu hơn. Tại vì thời trang bền vững nó bao gồm rất là nhiều thứ, nó bao gồm từ lao động, minh bạch trong giá thành cho tới nguyên liệu, thiết kế, văn hóa. Khi nói về nhà thiết kế thời trang, em muốn thay đổi cái quan niệm của số đông về thế nào là một nhà thiết kế. Ở Việt Nam thì cái hình ảnh của một nhà thiết kế lúc nào cũng là gắn liền với lại thế giới giải trí, nhưng mà nó nên gắn liền với sản phẩm. Khi em phải trực tiếp sản xuất, em mới nhận ra là trong thời trang nó tạo ra bao nhiêu rác và em mới có cái ý tưởng đó. Nhiều thương hiệu ở Việt Nam nói thật họ rất là tiện lợi bỏ qua cái gánh nặng về rác đó. Nhưng cũng không ai bắt em làm điều này đúng không? Không, nhưng mà nó là một cái lợi thế cạnh tranh. Nếu mà em làm được cái chuyện đó, em là người tiên phong làm được cái chuyện đó thì chắc chắn là cái sản phẩm của em sẽ được chú ý nhiều hơn. Nó có liên quan đến việc em cũng được chọn là một trong 16 nhà thiết kế ở London Showcase đúng không? Dạ, tụi em là một brand từ một cái xứ sở xa xôi nào đó, đi theo nó 3 năm và muốn đi theo nó lâu dài. Cho nên là cái chương trình đó họ thấy được cái sự thay đổi mà Traction sẽ mang lại trong một vài năm tới. Họ muốn đào tạo những cái lứa nhà thiết kế sau để giải quyết cái vấn đề đó. Quá hay. Hết rồi. Đây, cho đây. Mỗi lần nói xong việc thì mình sẽ ăn một miếng. Người này giống như nói để cho đỡ phải ăn. Đúng rồi, đúng là em đang định nói nhưng mà thôi. Sắp hết rồi, mà không làm sao, không rơi nước mắt nữa. Cảm ơn vì đã xếp nhầm. Nếu chọn phải từ bỏ một thứ trong đời mãi mãi thì đấy là không chảy răng hay là không chảy tóc? Rồi em có thể từ bỏ cả. Được. Em có phải từ bỏ nhiều thứ không? Nhiều chứ, nhiều lắm luôn đó. Là cái gì? Chị quay thấy em ngoài đường đâu. Nếu mà thương hiệu Tom Trần mà chụp được Tom Trần ngoài đường thì thực ra câu chuyện từ bỏ chải răng hay chải tóc gì đó em đã từ bỏ cả hai trong rất nhiều lần. Chị không định muốn nghe thêm về cái đấy. Những cái dự án mà nó đầu tắt mà tối với em tụi cả công ty phải làm việc tới 2-3 giờ sáng và em không cổ suý cho chuyện đó đâu nhá. Em rất là thích làm việc hiệu quả đến 5 giờ. Nó giống chuyện hồi xưa ôn thi, các bạn phải ôn thi đúng không? Em đâu muốn đâu. Đúng rồi, em đâu muốn ôn thi đâu. Và em nghĩ đó là một sự lựa chọn sai lầm. Các bạn có thể đi dọn rác và trở thành Tom Trần em bây giờ. Thật ra em ngày xưa một câu mà em rất là nhớ, tại vì cô giáo của em lúc nào cũng nói là không anh như mày thì sau này chỉ có đi hốt rác thôi, thì đi hốt rác đi. Chính thế. Em phải thôi, cảm ơn cô, một ý tưởng tuyệt vời. Ok, còn miếng cuối thôi. Trước miếng cuối đấy sẽ hỏi là nếu em có một con vẹt màu đỏ thì em sẽ dạy nó nói câu gì đầu tiên? Trả tiền đây. Trả tiền đây. Em sẽ gửi nó tới cho khách hàng của em. Rồi ăn miếng cuối đi, hôm nay không phải giật xô, không phải dùng cái xô nào đúng không? Đúng rồi. Cuối cùng không cay mà khóc mà là cười nhiều quá hay không? Nhưng mà tại vì em xem show của Thắng cơ. Em xem show của Thắng mà thấy nó đau đớn quằn quại. Là người không ăn được. Cay quá. Nhưng mà công nhận nó cay thật đó. Em người ăn cay vậy. Em đã trong tình trạng mất kiểm soát rồi, chị hỏi đi. Em nhớ cái bối cảnh một lễ trao giải âm nhạc năm nào mà
khi Taylor Swift đã nhận giải và Kanye West đã lên giằng mic không? Em nhớ. Nếu em là Kanye West thì ai là Taylor Swift trong cái bối cảnh này? Nhiều lắm. Em... Nhưng mà nói có đề cử nào khác không? Bây giờ chị để kể tên các đề cử ra. Đề Không, cử, em đề chọn cử. một trong Một. đấy là giành mic đúng không? Em cảm nhận không một ai thông minh sẽ đưa em cái micro cả. Em rất là ngạc nhiên là chị lại mời em đến chương trình này. Chị rất là ngạc nhiên là một người đã chọn một cái hướng đi quá độc đáo như em rồi mà lại phải nghĩ rằng là nó vẫn có một số ai đấy khiến mình phải giằng mic. Tại vì Kanye West đâu có dàn mic của Taylor Swift cho Kanye West, dành cho một người khác mà. À ok. Đúng không? Tôi cũng được trả lời thế cũng được. Đúng rồi. Cũng thoát trong gang tấc. Nếu em có một cái căn phòng bí mật thì trong đấy chứa cái gì? Cái thứ mà em hay giấu nhất đó là Tinder dates của em. Thì em không cần một căn phòng. Không, em rất cần cái căn phòng này. Thế là chuyện quên mất không hỏi, Em quên đùa mất. hả? Không, chị thấy câu đấy không đùa một tí nào. Quên mất là khi mình hỏi một người trẻ mình hỏi quá nhiều về công việc. Đúng rồi. Đời sống yêu đương của em như thế nào? Đủ để em vận hành. Đủ để em nó không phải là có một cuộc sống hạnh phúc, đối với em nó có quá là nhiều nghĩa để mà chỉ gói gọn ở trong chuyện yêu đương, đủ ăn, đủ mặc. Wow, ok. Tom Tran là nhân vật nhà thiết kế thời trang đầu tiên có mặt trên Không Canh Không Về. Kết thúc toàn bộ bàn dim sum, thậm chí ăn miếng cay nhất ngay từ đầu. Bản lĩnh không? Nước mắt đã tuôn rơi. Nhưng mà thực ra cái đọng lại thì mình rất là cảm kích cái tham vọng của bạn. Ở thời điểm này xin được phép gọi nó là tham vọng. Dạ. Cho đến khi nó thành hiện thực. Rất là cảm ơn Tom Tran đã đến với Không Canh Không Về. Cảm ơn chị về một bữa trưa miễn phí. Xin được chúc cho Môi Điên sẽ luôn thành công. Em rất là cảm kích. Và em rất là thấy nhẹ nhõm. Tại vì trước khi em đến đây đã có một chú chim nhỏ nói với em là cẩn thận nha, chị Thùy Minh không thích đồ của ngọt đâu. Chị Thùy Minh không thích đồ của ngọt đâu. Xin được cảm ơn các bạn đã theo dõi cuộc trò chuyện của chúng tôi. Xin được chúc cho Tom sẽ thắng giải Rising Artist. Xin được cảm ơn các bạn một lần nữa đã theo dõi Không Canh Không Về. Bye. Chết rồi, ở dưới có xô đâu rồi? Nhưng mà thôi em không chảy răng thì em tiết kiệm nước. Cũng đỡ được phần nào. Nhưng mà em không muốn cái này trở thành cái thương hiệu của em nữa nhá. Quá muộn rồi em ạ. Con ngược không hả Mai Phương?